Yo, chào các bạn đã quay trở lại kênh của mình là Hugo Dương. Để bạn mới là chuyên biết, mình chuyên review và chia sẻ kinh nghiệm về cá cảnh du lịch Đà Quang vân vân. Thì hôm nay là được khoảng hơn một tuần kể từ khi mà mình chuyển cái hồ mới này về ở trong nhà của mình. Đó, các bạn thấy đó thì nó vẫn như vậy thôi, nó không có gì thay đổi hết. Bởi vì là bây giờ mình sẽ thay đổi nó. Trong một tuần qua là mình đã chuẩn bị đi mua những cái vật liệu lọc, mua đèn và đi lại cái đường dây điện dưới đây để cho nó gọn gàng hơn một xíu. Đó thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình xử lý vật liệu lọc và mình setup vật liệu lọc vào trong cái lọc này, cũng như là mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái điều cơ bản nhất để setup một cái bộ lọc nói chung, tràn trên hoặc là tràn dưới cho một cái hồ cá săn mồi hay là một cái hồ cá rồng cơ bản, để cho các anh em có thể nắm vững và có thể setup bộ lọc thật là tốt để tăng cái hiệu quả cho cái bộ lọc của mình, và cái hồ của mình sẽ được trong, được sạch các bạn ha. Ok, bắt đầu thôi. Hệ thống lọc luôn là một trong những vấn đề được các anh em đồng ngư quan tâm rất là nhiều các bạn. Hàng ngày mình đều nhận được những câu hỏi trên YouTube của mình cũng như là fanpage kênh của mình, đó là anh ơi, setup lọc thế nào là đúng, là thế nào để có được một cái hồ nước trong sạch. Mình cũng đã trả lời cho các anh em rất là nhiều, nhưng mà có vẻ là ngày càng có nhiều người chơi cá, ngày càng có nhiều bạn mới tham gia một bộ môn này, thành ra là rất là nhiều những câu hỏi mà mình không thể nào mình trả lời kịp hết được. Thì trong cái clip này mình sẽ chia sẻ với các bạn về một cái hệ lọc cơ bản setup như thế nào là ok nhất ha. Trong cái video này mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái điều cơ bản cũng như là cái cách setup cái bộ lọc này theo cá nhân của mình thôi. Mình không có nói là cách setup của mình là đúng, cũng như là bạn có thể làm theo ha, không có vậy. Thì mỗi người có mỗi cách setup khác nhau, nhưng mà tụ chung lại thì vẫn phải là đảm bảo được là một cái bộ lọc là được có lọc thô và lọc tinh. Đó thì nó mới một lọc nó mới đạt được cái hiệu quả. Thì nếu như mà các bạn nào mà nắm được những cái cơ bản này thì cái việc mà cái hồ các bạn tại sao mà thay nước mà nó vẫn đục, hay là cái bộ lọc nó lúc nào cũng dơ đó, thì nó sẽ dễ dàng khắc phục được thôi các bạn ha. Thì đầu tiên các anh em phải hiểu được là nguyên lý của một cái bộ lọc nó sẽ hoạt động như thế nào. Nước từ dưới hồ sẽ được máy bơm lên trên lọc tràn trên tới cái thứ nhất, sau đó sẽ đi qua cái thứ hai, cái thứ ba, cái thứ tư, thứ năm gì đó, và sẽ đến cái cuối cùng đó là nước sạch sẽ được chạy xuống hồ. Đối với lại lọc tràn dưới thì nước sạch sẽ được bơm lên trên hồ. Thì nói nãy giờ chắc các em cũng chán rồi. Ok, thôi bây giờ mình sẽ bắt đầu đi xử lý vật liệu lọc để thay đổi không khí ha các anh em ha. Thì ở cái hồ này của mình sẽ sử dụng là 4 lít budget. Đây là 4 lít budget của mình ha. Budget này là của hãng Seachem các bạn ha. Hãng này rất là tốt. Và riêng cái vật liệu lọc budget này nó rất là thoáng, shop và rất là nhiều lỗ, thành ra là nó là nơi trú ngụ cực kỳ tốt cho vi sinh. Rất là nhiều lỗ, thành ra là sẽ có rất là nhiều vi sinh có thể trú ngụ được trong những cái loại matchit này. Đó. Thì và bên cạnh đó mình sẽ sử dụng là khoảng 10 mấy cây sứa củ sen loại 1 ha. Thì cái lọc mình cũng nhỏ thôi, thành ra mình chơi loại 1 là ok rồi. Ok, bây giờ mình sẽ đi vệ sinh tất cả những vật liệu lọc này, xử lý nó trước bằng nước sạch, sau đó mình mới cho vào trong hồ. Ok. Thì 4 lít budget của mình đây, bây giờ mình sẽ khui ra các bạn ha. Đó. Đây, mình lên luôn. Rất là bụi nha các bạn. Rất là bụi nha, bây giờ phải vệ sinh đó. Nếu mà các bạn nào mà kỹ thì các bạn sau khi vệ sinh bằng nước sạch thì các bạn ngâm lại với muối. Nếu mà các bạn nào mà sinh viên học sinh mà mua lại vật liệu lọc của đã sử dụng, đã qua sử dụng rồi thì các bạn nên ngâm lại bằng nước tím để khử trùng vật liệu lọc ha các bạn ha. Come on,
bây giờ nó đã tương đối sạch rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ cho qua những cái bịch này để thì mình cho bột lọc để cho nó không có bị tràn ra. Đó, cái bịch này sẽ giữ cái bột lọc Magic này, nó sẽ gọn ở trong đây luôn. Mai mốt mình vệ sinh nó cũng sẽ rất là dễ. Kế tiếp theo mình sẽ vệ sinh cái sứ củ sen. Mình có khoảng mười mấy cây các bạn, mình sẽ bỏ vô vệ sinh luôn. Cái sứ củ sen này các bạn nó có một cái gói ở đây ha, thì người ta nói là gói này là gói vi sinh, nên là các bạn cứ để như vậy, các bạn xếp vào ngăn lọc luôn, đừng có gỡ cái gói này ra nha. Cái gói này không phải gói bẩm nha các bạn, gói này là gói vi sinh ha. Ok, như vậy là mình đã vệ sinh xong. Bây giờ mình sẽ xếp những cái vật liệu lọc này vô trong hồ các bạn ha. Thì cái lọc này của mình á là cái lọc tràn trên, và nó cũng là kích thước nó tương đối nhỏ thôi, thành ra là nó cũng không có quá khó khăn để mình sắp xếp cái vật liệu lọc các bạn ha. Thì trước tiên á, để một cái lọc mà các bạn sắp xếp vật liệu lọc á, thì các bạn không có nên là cho vật liệu lọc thẳng vô trong cái ngăn lọc này, mà các bạn nên nâng cái đáy lên một chút. Thì ở đây mình sẽ sử dụng cái miếng này, đó là cái miếng này nó có những cái chân đó, thì cái miếng này là mua ở ngoài thì giá cả rất là nhiều, thì nó sẽ giúp nâng cái đáy lọc lên các bạn ha. Thì mục đích mà mình sử dụng cái miếng nâng đáy này là để cho cái luồng nước nó di chuyển, nó lưu thông qua cái ngăn lọc này được mạnh mẽ và được luân chuyển đều. Thì mục đích là cái lượng nước mà khi mà nó di chuyển với cái ngăn lọc này nó di chuyển đều thì nó sẽ tạo ra các cái oxy hòa tan. Thì cái oxy hòa tan này nó sẽ giúp ích rất là nhiều trong cái quá trình mà cho những con vi sinh này nó phân hủy chất hữu cơ, cũng như là chuyển hóa giải phóng các cái chất độc trong cái ngăn lọc cũng như trong cái hồ của mình. Thì khi mà các bạn sử dụng cái miếng nâng đáy này á, thì sau một thời gian dài các bạn sử dụng á, thì các bạn sẽ đỡ rất là nhiều trong cái việc mà vệ sinh ngăn lọc, bởi vì sau một thời gian dài thì cái lọc của mình nó ít nhiều gì nó cũng sẽ đóng những cái cặn bẩn ở bên dưới cái đáy lọc đó. Thì khi mà mình sử dụng cái ngăn nâng đáy này á, thì nó sẽ không có còn đóng nhiều ở dưới đáy lọc nữa, thì nó sẽ đỡ hơn rất là nhiều. Ok, như vậy thì ngăn đầu tiên là mình sẽ sử dụng là một tấm xi mát đó, mình lót một tấm xi mát vào đây, và mình sẽ sử dụng là bông lọc thôi các bạn ha. Ở đây mình dùng bông lọc. Thì cái ngăn đầu tiên này thường đó mình sẽ gọi là ngăn lọc thô. Lọc thô nghĩa là gì? Thì như ban đầu mình có nói là một cái lọc đó, là các bạn nên phải có hai cái bộ phận cơ bản, đó là lọc thô và lọc tinh. Thì lọc thô ở đây đơn giản hiểu nôm na là các bạn là cái bộ lọc này nó sẽ giữ lại tất cả những cái gì mà mắt thường của mình nhìn thấy được, ví dụ như phân cá, xác cá thừa hay là thức ăn thừa trong hồ đó, nó sẽ giữ lại tất cả những gì mình nhìn thấy được. Và cái ngăn lọc thô này các bạn nên là tốt nhất là các bạn nên sử dụng bông lọc, tại vì mình dơ mình có thể bỏ giặt hoặc là mình dục luôn, mình thay cái mới. Và cái ngăn này các bạn nên lưu ý một cái là tránh cái lượng nước nó sẽ xối trực tiếp vào trong phân, nó sẽ gây ảnh hưởng, nó sẽ làm đánh tan phân cá ra và nó sẽ làm hòa tan phân cá trong nước, thì nó cũng không nên. Cái lọc thô của mình nó càng tốt thì những cái ngăn lọc sau nó sẽ càng đỡ dơ hơn, và nó sẽ giảm tải rất là nhiều cho những cái ngăn lọc sau đó các bạn ha. Tiếp theo là mình sẽ sử dụng Magic để mình sẽ set up cái ngăn lọc thứ hai đó. Ở đây mình sẽ cột cái này lại làm cho nó đừng có bị bung ra ha. Đó, mình sử dụng Magic cái ngăn thứ hai. Ở đây là mình sẽ sử dụng là 4 lít Magic ha các bạn ha. 4 lít không biết đủ không nữa, tại mua một thùng cho nó chẵn các bạn. Đó, như vậy là 4 lít Magic của mình ha các bạn ha. 4 lít nhưng mà nó cũng chưa thấm vô đâu các bạn, kệ đi. Thì mình sẽ tạm sử dụng gì trước đi.
Tiếp theo mình sử dụng sứ củ sen ha. Thì sứ củ sen này như nãy mình nói là nó có một cái túi ở đây, thì cái túi này là túi vi sinh thì các bạn đừng có bỏ ra. Mình sẽ để luôn cái mạt ở trong đây, cái mạt này chống thấm nước nha, để theo thời gian cũng sao hết. Các bạn khi mà nếu mà các bạn để cái mạt thì các bạn nên cạo cái lớp giấy bạc ở đây ra để cho nó không có bị tan cái giấy bạc ở đây, nó trôi vô trong hồ ha. Nó mình cạo ra rồi nó còn cái mặt nó cốt thôi. Mỗi cái sứ đều có một cái mã cốt ha, rất là xịn sò các bạn. Ở đây mình không có xếp dọc được tại vì cái ngăn lọc nó không đủ, người ta mình xếp ngang. Tiếp theo từ cái ngăn thứ hai trở về sau cái ngăn lọc thô là được gọi là lọc tinh. Thì lọc tinh hay còn gọi là lọc sinh học. Phần lọc này gồm các vật liệu lọc rất là đa dạng, màu sắc, hình thể, kích thước cũng như là giá cả từ rẻ tới mắc luôn. Ở đây mình sử dụng là ngăn Magic cũng như là ngăn sau là ngăn sứ củ sen, thì giá nó cũng trung bình đó các bạn. Mục đích của các vật liệu lọc này là phải là nhiều lỗ xốp và thoáng để làm nhà cho các loại vi sinh vật có lợi. Các vi sinh này nó sẽ phân hủy các chất hữu cơ cũng như là phân giải các chất độc hại ra khỏi nguồn nước của mình. Càng nhiều nhà cho các loại vi sinh này thì các loại vi sinh càng sinh sống và phát triển, nguồn nước càng trong sạch hơn ha các bạn ha. Như vậy là sau khi đã sắp xếp các vật liệu lọc xong thì bây giờ mình sẽ vô nước hồ mình chạy nước khởi tạo thôi các bạn ha. Ok, như vậy là nước ở đây rồi, bây giờ mình sẽ tắt nước và mình sẽ bắt đầu chạy lọc thôi các bạn ha. Đó. Ok. Đây là cái hồ của mình đã sắp xếp vật liệu lọc xong. Đó, mình cũng khá là ưng ý rồi. Và mình đã chăm nước đầy và bây giờ đang chạy nước ha. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu mình sẽ chăm vi sinh để khởi tạo. Để đây mình sử dụng là vi sinh Coca Clear. Cái vi sinh này thì đối với hồ mới sẽ chăm là 50 view cho 1 mét khối. Thì cái hồ này của mình là khoảng hơn 300 lít, 360 lít. Thì mình sẽ chăm là khoảng 25 đến 30 view ha, vi sinh cho cái hồ này. Bây giờ mình sẽ bắt đầu chăm. Trên cái nắp này nó sẽ có cái bạc luôn đó các bạn. Đó, mình sẽ chăm cái bạc lên cái nắp. Ok, như vậy thì mình sẽ chạy nước như vậy trong khoảng vài ngày, sau mình sẽ thay nước, tiếp tục chạy như vậy luôn. Và mình làm như vậy trong khoảng hơn một tuần là mình sẽ bắt đầu mình chăm thêm vi sinh cũng như là chăm xê sủi và muối, và mình bắt đầu mình sẽ thả cá được các bạn ha. Như vậy ở cái video trước mình có đặt cho bạn một câu hỏi là cái hồ này mình sẽ nuôi cá gì, thì có rất là nhiều bạn vào ủng hộ trả lời cái câu hỏi của mình. Thì nhiều bạn nói là cái hồ này mình sẽ nuôi cá vàng, nuôi ranchu oranta gì đó, rồi nhiều bạn nói là hồ mình sẽ nuôi cá hổ hay là cá tai tượng châu Phi, đó một cái loại cá nữa rất là thích. Nhưng mà câu trả lời chính xác nhất là mình sẽ nuôi bối của cái hồ này các bạn ha. Thì mình đã tìm được cái bạn mà trả lời đúng cũng như là nhanh nhất, sớm nhất, và mình đã liên lạc với bạn đó. Nhưng mà trong cái thời gian này đang dịch bệnh, thành ra là mình chưa có thể mình gửi quà cho bạn đó được, tại vì bạn đó tỉnh nha. Đó thì mình sẽ liên lạc và mình sẽ gửi quà sớm nhất cho bạn đó. Cái hồ này mình sẽ nuôi bối nha các bạn ha. Thì cái con bối này nó là một cái món quà rất là đặc biệt. Mình sẽ có một cái clip làm về con bối này khi mà mình thả trong hồ ha. Các bạn cùng học tiếp phần 3 của cái video này các bạn ha. Thì ở cái hồ của mình là mình sẽ sử dụng cái đèn Odyssey 90-100 cm là khoảng 1 mét các bạn. Đó thì cái hồ của mình là 1 mét thì mình sử dụng cái đèn này là hợp lý với lại cái chiều dài của cái hồ ha. Bây giờ mình sẽ cùng mua cái đèn này ra các bạn ha. Khá dài. Đó, vậy các bạn thấy đó, cái đèn lên đẹp không các bạn? Đèn Odyssey nha các bạn ha. Thì cái bóng này là nó sẽ tương tự như là ánh sáng tự nhiên, giống như là ánh sáng mặt trời các bạn. Ok, như vậy là cái video của mình đến đây là kết thúc. Bên dưới clip của mình có một đăng ký, subscribe các bạn, và một cái chuông để có thể xin.
Nếu các bạn thích cái clip của mình, bấm vào nút đăng ký cũng như là cái chuông ủng hộ ra cho mình động lực ra những cái video của các bạn nha. Mình là Hugo Dương, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Bye bye.